Chào quý thính giả của kênh truyện kỳ bí khắp nơi. Đã khi nào các quý thính giả tự hỏi, cổ vật hay đồ tùy táng của vua chúa, quan lại, có chứa linh hồn của họ trong đó không? Thật ra, chúng ta không bao giờ có được câu trả lời chính xác cho chuyện này, nhưng nhìn lại số phận những kẻ trộm mộ, ăn cắp cổ vật, thì khó mà phủ nhận kết cục bi thảm của hầu hết bọn họ. Không phải ngẫu nhiên mà những kiêng kỵ của dân gian, dù không có căn cứ rõ ràng, nhưng vẫn được người hiểu chuyện tuân theo. Hôm nay, kênh truyện kỳ bí khắp nơi mời các bạn nghe phần đầu tiên của loạt series 3 tập về đề tài này nhé. Tập đầu tiên tối nay có tên là Người áo đỏ báo mộng và tên trộm cao bằng đứa trẻ lên người. Năm 2010, một loạt các vụ đột nhập trộm tiền công đức cùng các cổ vật có giá trị xảy ra ở Đại Nội, Điện Thái Hòa, Lăng Minh Mạng, Lăng Thiệu Trị, Lăng Khải Định và đền thờ Huyền Trân Công Chúa. Tổng giá trị tài sản bị đánh cắp lên tới hơn 1 tỷ đồng, tương đương khoảng 3 đến 6 tỷ đồng thời giá hiện tại. Vụ việc gây phẫn nộ lớn trong nhân dân, đặc biệt là người dân Huế. Mãi tới tháng 4 năm 2011, nhân một sự việc hy hữu xảy ra, thì cơ quan công an mới có căn cứ để điều tra, tóm cổ được tên trộm thần bí. Hôm đó là 9 giờ tối ngày 27 tháng 4 năm 2011, tại di tích Lăng Vua Thiệu Trị nằm trên địa phận xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy lại xảy ra một vụ trộm khác. Lần này, tên trộm cẩn thận giấu xe máy ở hồ cá thuộc khu vực Lăng, rồi mang theo dụng cụ, trèo lên cột cổng nghi môn, dùng cưa sắt, cưa đứt một thanh đồng, rơi xuống đất. Nghe thấy tiếng động lạ, nhân viên bảo vệ Lăng Thiệu Trị lập tức chạy đến, nhưng do chủ quan, tên trộm vẫn dùng cưa tiếp thanh đồng thứ hai. Được hơn một nửa, thì y mới hoảng hốt nhận ra, mình đã bị bao vây. Ngay lập tức, tên trộm nhảy xuống, chạy nhanh ra chỗ để xe máy với ý đồ bỏ chạy. Nhưng khi y vừa dồ được máy xe, vội lao đi thì lại ngã lăn ra ngay sau đó. Chiếc xe đã phóng thẳng vào một hòn đá trên đường, tên trộm đành bỏ cuộc chạy lấy người, lủi vào các bụi cây gần đó trốn mất dạng. 2 ngày sau, tên trộm lạ đời này đã bị bắt khi đang ngủ trong nhà. Hóa ra, hắn là người ở xã Phú Thượng, huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế. Do có thân hình đặc biệt nhỏ bé, chỉ xấp xỉ đứa trẻ lên người, nên hắn dễ dàng chui lọt qua các trấn song để trộm cổ vật. Cho tới lúc bị bắt, tên trộm này đã thực hiện chót lọt 9 vụ trộm cắp tài sản tại các lăng vua triều Nguyễn như Lăng Thiệu Trị, Tự Đức, Khải Định, Điện Thái Hòa và đền thờ Huyền Trân Công Chúa. Ngoài số tiền công đức có trị giá hơn 15 triệu đồng bị tên trộm này ăn cắp thời giá khi đó, điều làm những người yêu cổ vật và văn hóa truyền thống đau lòng nhất chính là số phận của các cổ vật bị hắn lấy đi. Theo lời khai của siêu trộm, khuya ngày 30 tháng 11 năm 2010, hắn đã đột nhập vào phòng trưng bày hiện vật ở Điện Khải Thành, Lăng Vua Khải Định, dùng đục sắt cạy cửa tủ để lấy đi 10 hiện vật cổ đang được trưng bày ở đây, gồm bình vôi, ống, cái bỏ trầu, bộ xoáy trầu, bình rượu, gạt tàn thuốc, ấm, đều bằng bạc, khay bằng đồng và 2 chén kim loại màu vàng. Số hiện vật trên được Hội đồng định giá Sở Tài chính tỉnh Thừa Thiên Huế xác định là hơn 1 tỷ đồng khi đó, đã bị bán chỉ để lấy 13 triệu đồng cho 8 hiện vật, còn 2 chén kim loại màu vàng đã bị rớt mất, thất lạc. Bản án 16 năm tù do Tòa án Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tuyên cho tên trộm vào ngày 24 tháng 7 năm 2012 xem ra vẫn còn quá nhẹ. Tuy vậy, điều đáng nói ở đây chính là thái độ sợ sệt và sự hợp tác trong quá trình khai báo với cơ quan chức năng của tên trộm này. Hắn một mực cho rằng nếu không bị bắt thì cũng sẽ đi đầu thú, vì liên tục nằm mơ thấy một vị mặc áo quan lại, mặt mày giận dữ, lớn tiếng quát nạt, đòi hắn phải trả lại đồ vật đã trộm. Điều này khá trùng khớp với lời kể của một ông lão hộ Lăng trước đó. Ông lão kia, tên đầy đủ là Nguyễn Lô, người đã tự nguyện dựng lều gác Lăng Chúa Nguyễn Phúc. Cần biết là, Lăng Chúa Nguyễn Phúc Thái, lúc bấy giờ nằm ở vùng rừng núi, rất heo hút, tại thôn Kinh Ngọc xã Hương Thọ, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế. Chỉ có một đường độc đạo vào lăng, là con đê nhỏ, bao quanh bởi những hồ sâu. Án ngữ ngay trên con đê đó, là túp lều tranh đơn sơ của ông Lô. Theo lời nhiều người kể lại, thì ông Lô vốn là hậu duệ của những người mộ phu xây lăng, cho các vua, chúa thời Nguyễn năm xưa. Dòng tộc ông vẫn cha truyền con nối, làm nhiệm vụ chăm sóc, canh gác lăng của ngài Hoàng. Công việc trông nom, quét tước, dọn dẹp lăng, nhìn tuy đơn giản, nhưng rất tốn sức. Thêm nữa, đây còn là công việc nguy hiểm, vì phải thường xuyên đối mặt với bọn trộm lăng, trộm cổ vật. Suốt mấy chục năm, ông Lô đã gặp không ít những điều kỳ lạ, liên quan đến những kẻ đào trộm mộ. Lạ nhất là, luôn có một vị tiền nhân mặc quan phục màu huyết dụ, báo mộng cho ông biết trước những vị trí, và cả thời gian, mà bọn trộm sẽ đột nhập vào lăng. Nhờ vậy, dù một thân một mình, sống giữa nơi thâm sơn cùng cốc, ông Lô vẫn không thấy sợ hãi, khi phải làm nhiệm vụ bảo vệ lăng chúa. Ông Lô đã chứng kiến rất nhiều lần những kẻ trộm mộ đào bới, với mục đích trộm cổ vật ở lăng. Nhưng phần nhiều những vụ đột nhập, đều thất bại. Có lần, chúng bị lạc trong rừng, có lần thì bị người dân phát hiện, truy đuổi. Những kẻ liều lĩnh hơn, ẩn dưới làn nước hồ sâu, bơi về phía lăng để đào phá, nhưng đều bị ông hay dân làng phát hiện. Trong đó,
có 3 lần làm ông lão gác lăng nhớ mãi, vì không thể giải thích nổi sự linh thiêng, kỳ lạ. Đó là lần đầu tiên, khi đang chìm vào giấc ngủ sâu, ông Lô mơ thấy một vị tiền nhân mặc áo quan lại màu huyết dụ, báo cho ông biết, đang có một nhóm người đào bới, trong khu vực lăng. Bật dậy, dù vẫn còn bán tín bán nghi, ông vẫn lần đi ra nơi được chỉ trong mộng. Quả nhiên, có 3-4 người đang lúi húi đào bới, thấy ông chúng bèn vứt hết đồ nghề bỏ chạy. Sau đó, vị tiền nhân mặc đồ huyết dụ còn xuất hiện báo mộng thêm 2 lần nữa, và cả 2 lần đều chính xác cả thời gian, lẫn địa điểm. Giờ thì ông Lô đã trao lại công việc gác lăng, cho con trai lớn tên là Nguyễn Cường. Cả hai cha con ông Lô đều khẳng định, dù công việc gác lăng không lương, nguy hiểm, nhưng anh linh các vị tiền nhân sẽ luôn bảo vệ cho họ. Những người hộ lăng này, còn tin rằng, những kẻ trộm mộ, luôn sẽ nhận lại kết cục bi thảm, như những gì từng xảy ra, trong vụ trộm chấn động cung đình Huế, tại lăng Bà Từ Dũ. Đây là câu chuyện cũ, nhắc lại vụ đào địa đạo, trộm lăng Hoàng Thái Hậu. Những năm 1980, một vụ đào mộ động trời, đã khiến dư luận xôn xao, khi 6 tên trộm mộ đào một đường hầm dài, dẫn từ sông Hương, vào khu lăng mộ của Hoàng Thái Hậu Từ Dũ. Khi sự vụ bị phát hiện, lăng Bà Từ Dũ đã bị lấy đi rất nhiều hiện vật quý hiếm. Dù cả 6 tên trộm mộ đều bị bắt, nhưng phải mất nhiều năm sau, công an mới tìm lại được 18 hiện vật. Dư luận cho rằng, trên thực tế, số hiện vật bị lấy đi, còn gấp nhiều lần hơn thế. Thực tế, các cán bộ văn hóa ở Huế thời điểm đó, đều khẳng định, con số có thể lớn hơn nhiều, số hiện vật mà cơ quan chức năng tìm lại được. Tất cả đều là những bảo vật tinh hoa xưa, dùng trong cung đình Huế. Trong đó, có nhiều hiện vật quý hiếm, như một vòng kim loại bằng vàng ở giữa có khắc 4 chữ Hán, một vòng treo tay kim loại màu vàng có đính 11 hạt trắng lóng lánh, 6 chiếc nhẫn bằng vàng trên có đính 1 hạt trắng lóng lánh. 3 hộp kim loại màu vàng, một miếng kim loại màu vàng trên có nhiều hạt li ti màu trắng, 23 hạt bằng đá đổ màu đeo hình khuy nút, 7 mặt đá màu xanh, hình chữ nhật, trên mặt đá có hình chim phượng, 6 mặt đá màu xanh hình tơ, trên mặt khắc hình chim phượng, 3 mặt đá màu xanh hình vũng, trên khắc hình con phượng. Đáng tiếc, số hiện vật này đã bị đem ra, hóa nghiệm, thành 13 lượng 9 chỉ 5 phân vàng, 0,01 kg bạc và 1980 carat ngọc. Tất cả số vật chất này, sau đó đã được chuyển cho công ty vàng bạc, bán được 23.325.122 đồng, thời giá quy đổi năm 1988 là 2.300.700 đồng một lượng vàng. Số vòng ngọc bị dỗ, có cái bán 4.000 đồng, có cái chỉ bán được 2.000 đồng, tương đương giá một lon bia thời bấy giờ. Lấy số tròn là 23.300.000 đồng, tất cả được tòa tuyên xung công quỹ. Một phần trong số đó, là do những tên trộm nấu chảy để đem bán. Số hiện vật đó, theo các chuyên gia đầu ngành về cổ vật, có giá trị lên tới hàng triệu đô, giờ đã trở thành những cục kim loại vô tri. Chính vì lòng tham không đáy, và sự thiếu hiểu biết của những tên trộm, mà những bảo vật đã bị đem đi nấu chảy. Hàng chục hiện vật quý hiếm, được điêu khắc, và tạo hình tinh xảo, từ bàn tay tài hoa, của các nghệ nhân xưa, với giá trị nhiều tỷ đồng, đã nhanh chóng bị biến mất vĩnh viễn. Có lẽ bởi hành vi ngu ngốc, và xúc phạm nghiêm trọng này, mà cả 6 tên trộm cho đến nay, đều phải nhận những kết cục bi thảm. Theo một cán bộ trung tâm bảo tồn di tích cố đô Huế, cho biết, sau khi mãn hạn tù do hành vi trộm cắp, 3 trong số 6 tên trộm mộ đã chết bất đắc kỳ tử. Không lâu sau đó, 2 tên còn lại bỏ đi lang thang, biệt xứ. Kẻ cuối cùng thì phát điên, nói làm nhảm suốt ngày đêm. Thế nên người dân vẫn tin vào những điều quả báo, và cho đó là cái giá phải trả, khi đụng đến thế giới tâm linh. Tôn trọng giấc ngủ của các vua chúa, quan lại, gìn giữ những hiện vật văn hóa, lịch sử, không những là thái độ cần có của mỗi người, mà còn là để tránh cho mình những tai họa, không thể lường. Cảm ơn quý thính giả đã nghe câu chuyện hôm nay. Phần 2 sẽ được phát vào tối mai. Kênh sẽ rất biết ơn nếu nhận được lượt đăng ký theo dõi, cũng như lượt like, share cho câu chuyện. Tạm biệt quý thính giả.